Hello xin anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đấy. Hôm nay thì mình sẽ quay trở lại với series về đập đi xây lại đội hình. Và tại video ngày hôm nay thì mình sẽ dùng 3 tỷ coin để có thể là xây lại một cái đội hình mới chất lượng hơn cho một bạn có tên là Hoàng DZ, chắc là Hoàng đẹp dài anh em ạ. Và trước khi vào cái phần build team thì chúng ta sẽ cùng điểm qua xem cái đội hình của bạn này hiện nay đang có những con hàng nào và liệu những cầu thủ này có chất lượng hay không. Đầu tiên thì cái đội hình này hiện nay chỉ có cái order là 106 thôi và sử dụng cái sơ đồ là 4222, một cái sơ đồ mà cũng khá là hợp game meta năm nay. Và điểm qua một vài cầu thủ ở trong cái đội hình này sẽ có hai con hàng mình thấy cũng khá là ổn, như là con hàng Rooney cũng như là con hàng Del Piero. Hai con hàng này thì bạn này cũng đã nâng cấp lên cái rank màu đỏ. Và ngoài ra thì có thêm cầu thủ Beckham, một cầu thủ mà có lẽ là bạn này mở được trong cái phần sự kiện tốt S, một con hàng mà phải nói là đánh giá khá là ok. Tuy nhiên thì trong cái sơ đồ là 4222 này chúng ta lại không có vị trí RM, do đó thì cầu thủ này gần như là không tận dụng được. Do đó thì trước khi vào cái phần build team mình sẽ quyết định là đổi cái sơ đồ của bạn này sang một cái sơ đồ khác để có thể phát huy được tối đa những cái điểm mạnh cũng như là những cầu thủ chất lượng trong cái đội hình này anh em nhé. Và sau một hồi phân vân thì mình đã quyết định chuyển sang cái sơ đồ là 352, một cái sơ đồ mà vẫn sử dụng được hai con hàng ST chất lượng, và ngoài ra ở vị trí CM sẽ là con hàng Hamsik. Cùng với đó nữa thì con hàng Beckham sẽ được đưa về vị trí ưu thích của mình, chính là vị trí RM, và ngoài ra các vị trí khác trong cái đội hình này như là vị trí liên quan đến là LM, vị trí CDM hoặc là vị trí CB hoặc là GK nữa thì mình sẽ lên chợ để có thể là dùng 3 tỷ coin mua những con hàng khác chất lượng hơn để có thể bổ sung chất lượng cho cái đội này. Ok, và tiếp theo thì anh em sẽ cùng mình đi lên chợ xem những cầu thủ nào sẽ có khả năng góp mặt trong cái đội này để làm cho cái đội hình của bạn Hoàng đẹp dai, chất lượng và ngon hơn anh em nhé. Ok, và đầu tiên chúng ta sẽ cùng đến với vị trí là tiền vệ cánh trái trong cái sơ đồ là 352 này. Thì với vị trí này cầu thủ ở vị trí tiền vệ cánh sẽ cần phải có khả năng lên công về thủ, có khả năng là tạt bóng dứt điểm, cũng như là cầu thủ này sẽ phải hỗ trợ cho khả năng phòng ngự khá là nhiều. Và trong cái vị trí này thì chúng ta sẽ chỉ kiếm được một vài cầu thủ có tầm giá dưới tầm khoảng là 500 triệu coin thôi. Tại vì là thực ra thì với cái tổng số tiền là 3 tỷ mốt thì cũng không có quá nhiều. Thì với tầm giá này thì anh em có thể tham khảo một cầu thủ như con Rashford, một cầu thủ mà phải nói là có tốc độ cực kỳ tốt, có khả năng dây dắt, dứt điểm cũng khá là ok. Tuy nhiên thì anh em biết là trong cái sơ đồ này cầu thủ này sẽ phải có khả năng tạt cánh để có thể là cho các tiền đạo phía trong đánh đầu, nhưng mà với cái việc là chân không thuận chỉ là 3 vạch thì cầu thủ này nói chung là chỉ có khả năng dứt điểm thông qua việc là cắt inside thôi, chứ còn tạt bóng thì chưa hẳn là quá ngon. Do đó thì anh em có thể tham khảo thêm một cầu thủ khác như là con hàng Garnacho, cũng là một con hàng mà phải nói là có tốc độ cực kỳ tốt, ngang ngửa với Rashford, ngoài ra khả năng dễ dắt cũng khá là ok. Và đặc biệt thì có một cái điểm cũng đã được cải thiện so với con hàng Rashford, đấy chính là chân không thuận là 4 vạch, do đó thì vẫn có thể tạt bóng được. Nhưng mà lại có một cái điểm yếu nữa, đấy chính là ở trong cái sơ đồ 352 này, những cầu thủ ở vị tiền vệ cánh sẽ phải có khả năng lên công về thủ nhịp nhàng, và với việc là cầu thủ này có cái sức bền chỉ là 4 cục thì mình nghĩ là rất khó để có thể sử dụng trong cái sơ đồ này. Do đó thì mình sẽ ưu tiên một cầu thủ mà có tốc độ tốt, có khả năng tạt bóng được và đặc biệt là có sức bền, đấy chính là con hàng Nedved, một cầu thủ của cái phần sự kiện là quả bóng vàng. Anh em có thấy là cầu thủ này sẽ có cái tốc độ cũng khá là ok, 113 chưa hẳn là quá xuất sắc nhưng mà cũng là một cái tốc độ có thể sử dụng được ở vị trí là tiền vệ cánh trái. Và ngoài ra cầu thủ này có khả năng dứt điểm cũng tốt này, có khả năng chuyền chọt tốt, dây dắt tốt, và đặc biệt cầu thủ này có cái chân 5 tức là có khả năng dứt điểm, sút xa được, có khả năng tạt bóng được. Và một cái điểm mạnh của con hàng này nữa thì chính là cầu thủ này có cái sức bền lên tận là 5 cục, do đó thì thoải mái chạy hết cả trận, nên là con hàng này mình sẽ ưu tiên ở vị trí là tiền vệ cánh trái trong cái sơ đồ là 352 này. Và cầu thủ này thì mình sẽ cố gắng mua được cái phiên bản màu đỏ của con hàng này, khi mà anh em có thể mua được với tầm giá là 470 triệu coin. Mình sẽ đặt tạm là 470 trước, nếu như không được thì mình sẽ nâng lên là 480 anh em nhé. Và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với vị trí là trung vệ. Trung vệ thì hiện nay trong cái sơ đồ của cái bạn này đang có con hàng Stam, một thẻ cầu thủ có thể nhận được trong cái phần sự kiện Hero. Tuy nhiên con hàng đấy chưa hẳn là quá ngon, nhưng mà mình nghĩ là hiện nay vẫn có thể sử dụng được. Do đó thì mình sẽ mua thêm hai cầu thủ khác để có thể là hỗ trợ cho cầu thủ Stam. Thì thực ra với tầm giá tầm khoảng dưới 500 triệu coin thì mình thấy có một vài con hàng cũng khá là ngon, như là cầu thủ Saliba này, chúng ta có Blanc, có Vidic, và ngoài ra có thêm một vài thẻ cầu thủ khác như là con hàng Desali cũng khá là ok. Nhưng mà để có thể là phù hợp với con hàng Stam cũng như là nâng cao cái sức chiến đấu của cái đội này thì mình sẽ mua cầu thủ chính là Vidic, một cầu thủ của cái phần sự kiện là TOTI. Con hàng này có cái là 105. Nói chung là cầu thủ này là một con hàng mà anh em có thể thấy là có chiều cao là 1m90, một chiều cao mà cực kỳ phù hợp ở vị trí là CB. Ngoài ra có tốc độ ổn là 102. Còn liên quan đến cái phần là đấm nhau, tranh chấp,
đánh đầu của con hàng này thì thôi chúng ta sẽ không phải bàn nữa. Do đó thì mình sẽ mua con hàng Vidic đầu tiên là một cầu thủ mà sẽ có thể nâng cấp hàng thủ. Và như mình chia sẻ trong tất cả các video build team của mình thì chính là mình sẽ ưu tiên các cầu thủ có cái rank là rank màu đỏ để có thể là phát huy được tối đa sức mạnh của các cầu thủ này anh em nhé. Và với cầu thủ này thì mình có thể hoàn toàn mua được với giá tầm khoảng là 610 triệu coin. Tuy nhiên thì thôi mình sẽ tạm thời đặt là 576 triệu coin trước, nếu như không được thì mình sẽ tiếp tục nâng lên anh em ạ. Và sau khi thực hiện mua cầu thủ Vidic thì ở vị trí là trung vệ chúng ta đã có hai cầu thủ cực kỳ cứng, đây chính là con hàng Stam cũng như là cầu thủ Vidic. Tuy nhiên thì cả hai cầu thủ này đều thiên về là trung vệ dập, do đó thì thực sự nếu như mà hai cầu thủ này cặp với nhau thì có lẽ là hàng thủ hơi bị toang. Do đó thì mình sẽ mua một cầu thủ để có thể là phòng cũng như là có khả năng hỗ trợ cắt bóng, phản đoán tình huống tốt, để chính là con hàng Blanc, một cầu thủ mà của cái phần sự kiện có bóng vàng. Con hàng này thì nói chung là tất cả các phiên bản cầu thủ Blanc này đều ngon. Nếu như em có tiền thì em có thể mua cái phiên bản rank cao hơn, mình sẽ tạm thời mua cái phiên bản có bóng vàng và mình cũng sẽ mua một cầu thủ có cái rank là màu đỏ để có thể là phát huy được tối đa cái năng lực của con hàng này, và mình sẽ đặt tạm là 568 triệu coin xem mà liệu có mua được hay không anh em nhé. Và tiếp theo ở vị trí là tiền vệ phòng ngự chính là với CDM thì hiện nay đang không có quá nhiều con hàng chất lượng trong cái đội hình của bạn này, do đó thì mình sẽ bổ sung thêm hai con hàng. Đầu tiên thì mình sẽ lựa chọn cầu thủ chính là cầu thủ Guendouzi, một thẻ cầu thủ của các vật sự cán Neon. Con hàng này là một con hàng mà phải nói cực kỳ tốt khi mà cầu thủ này có cái chiều cao là 1m85, ngoài ra có tốc độ ổn, đặc biệt là cầu thủ này có khả năng chuyền chọt, dây dắt, phòng ngự và đấm nhau cũng cực kỳ tốt. Do đó con hàng này mình sẽ ưu tiên là cầu thủ mua đầu tiên ở vị trí là CDM. Và mình sẽ mua cái phiên bản màu đỏ của con hàng này với tầm giá sẽ rơi vào tầm khoảng là 530 triệu coin. Và sau khi mua xong cầu thủ là Guendouzi thì hiện nay mình đang còn tầm khoảng là 937 triệu coin, thì mình sẽ mua thêm một con hàng CDM để có thể cặp được với cầu thủ này. Thì thực ra mình đang phân vân giữa việc là lựa chọn con hàng là Casemiro hay là con hàng Petit. Thực ra thì nếu như đánh giá chung và toàn diện nhất thì con hàng Casemiro này thì sẽ ngon hơn con hàng Petit một chút. Tuy nhiên thì anh em có thấy là con hàng Guendouzi là một cầu thủ mà thiên về phòng ngự khá là nhiều, do đó thì nếu như mà mua con hàng Casemiro cặp với cả cầu thủ Guendouzi thì hai con hàng này nó đều lùi khá là sâu, nên là mình sẽ ưu tiên lựa chọn con hàng Petit, một cầu thủ mà sẽ có cái thiên hướng về bóc túi bóc hơn. Do đó thì cầu thủ này sẽ thường xuyên tham gia tấn công và phòng ngự, nên là mình sẽ tạm thời lựa chọn con hàng Petit cho cái cầu thủ cặp với cầu thủ Guendouzi. Và mình cũng sẽ mua được cái phiên bản màu đỏ của con hàng này, có lẽ là mình sẽ đặt luôn với tầm giá là 560 triệu coin để có thể là dễ dàng mua được các cầu thủ. Ok, và sau một hồi chờ đợi thì mình cũng đã mua được full tất cả 5 cầu thủ. Mình cũng đã phải nâng giá lên một chút để có thể mua được các cầu thủ một cách nhanh nhất, tại vì là chờ đợi lâu nó cũng hơi bị sốt ruột. Ok, và sau khi mua xong 5 cầu thủ thì mình còn tầm khoảng là 278 triệu coin. Và tiếp theo thì anh em sẽ cùng mình đi nhận tất cả các cầu thủ này và bổ sung tất cả các cầu thủ này vào trong cái đội hình này em nhé. Ok, sau khi nhận xong thì tổng số coin đã mua là tầm khoảng 2,8 tỷ. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đi vào trong cái đội hình và lắp ghép những cầu thủ này, xếp hình những cầu thủ này vào trong đội hình để có thể là xem liệu cái OR cuối cùng đã được bổ sung thêm sẽ là bao nhiêu. Đầu tiên thì ở vị trí là CDM chúng ta sẽ có hai cầu thủ chính là con hàng Guendouzi cũng như là cầu thủ thứ hai sẽ là cầu thủ Petit. Hai cầu thủ này sẽ là bộ đôi tiền vệ phòng ngự người Pháp. Hai cầu thủ này đều có cái OR là 110, nói chung là cũng khá là ok. Tiếp theo thì ở vị trí là tiền vệ cánh trái sẽ là con hàng Nedved. Ngoài ra thì ở bộ 3 trung vệ chúng ta sẽ có con hàng Vidic sẽ là cầu thủ trung vệ lệch trái. Tiếp theo ở giữa chúng ta sẽ có cầu thủ Blanc, cầu thủ này thì sẽ có thể là giữ vị trí thòng. Ok, và anh em có thể là sau khi chúng ta bổ sung thêm 5 cầu thủ chất lượng vào trong đội hình thì đội hình của bạn này cũng đã lên được tầm khoảng là 110. Nói chung là hiện nay 110 thì nó cũng chưa hẳn là quá cao, nhưng mà cũng là một cái đội hình mà đủ để anh em có thể trải nghiệm. Và tiếp theo thì anh em sẽ cùng mình đi nâng cấp những cái điểm kỹ năng cho các cầu thủ này em nhé. Đầu tiên ở vị trí là tiền vệ cánh trái thì khi mà những cầu thủ này thì mình sẽ sử dụng những cái điểm kỹ năng liên quan đến việc nâng những cái phần liên quan đến cân bằng, tại vì là tại vị trí này thì những cầu thủ này sẽ phải lên công về thủ khá là nhịp nhàng, nên là mình sẽ ưu tiên nâng cái phần là cân bằng. Tiếp theo ở vị trí là tiền vệ phòng ngự với con hàng Guendouzi này sẽ là một cầu thủ thiên về phòng ngự nhiều hơn, nên là tại cái phần điểm kỹ năng này mình sẽ nâng full điểm cho cái phần là máy đánh chặn anh em nhé. Và tiếp theo là con hàng Petit là một cầu thủ đá cặp với cầu thủ Guendouzi, thì cầu thủ này mình sẽ ưu tiên là một cầu thủ mà có khả năng lên công về thủ, có khả năng mà tham gia tấn công một chút, nên là với cầu thủ Petit này thì mình sẽ ưu tiên nâng cái điểm kỹ năng liên quan đến cái phần là thể lực. Tại phần này khi mà chúng ta nâng full những cái điểm liên quan đến thể lực thì chúng ta sẽ có thể nâng được những cái chỉ số liên quan đến kiểm soát bóng, cân bằng dây dắt, và ngoài ra thì có thêm cái phần là nhận thức vị trí để có thể là đấm nhau cũng như là cắt bóng được.
Tiếp theo ở vị trí trung vệ tất nhiên rồi, tất cả các cầu thủ trung vệ thì mình sẽ ưu tiên nâng những cái điểm liên quan đến cái phần là phòng ngự anh em nhé. Như là con hàng Blanc này thì mình sẽ nâng full 3 cái điểm liên quan đến cái điểm phòng ngự, và sau khi xong thì sẽ có thể là nâng được thêm một cái điểm liên quan đến cái phần là trung vệ đánh chặn. Ok, và tiếp theo thì sau khi nâng cấp xong thì mình thấy là đội hình này cũng gọi là khá là ok khi mà có thể lên được 110, và ngoài ra những cầu thủ trong cái đội hình này cũng là những con hàng chất lượng như con Rooney, con hàng Del Piero. Tuy nhiên thì trong cái đội hình này nếu như mà tại cánh đầu thì hơi thấp, tại vì là cả con hàng Rooney và con hàng Del Piero thì đều hơi thấp một chút. Tuy nhiên thì chúng ta sẽ có thêm các cầu thủ khác như con hàng Hamsik là một cầu thủ mà có sút xa khá là tốt này, là có Beckham, có Nedved là hai cầu thủ mà có khả năng tạt tốt và ngoài ra có khả năng sút phạt cực kỳ ok. Tiếp theo Genozi sẽ là một cầu thủ thiên về đánh chặn, còn con hàng Petit này sẽ là một cầu thủ mỏ neo. Ngoài ra chúng ta có bộ ba trung vệ, cựu trung vệ của MU, đấy chính là Blanc, Vidic và Stam, đều là những con hàng mà phải nói là cực kỳ cứng. Và ngoài ra con hàng Blanc là một cầu thủ mà sẽ thiên về trung vệ thòng anh em nhé. Và cuối cùng thì ở vị trí là GK thực ra thì mình thấy là hiện nay với tầm giá dưới 1 tỷ coin thì không có quá nhiều con hàng GK chất lượng, do đó thì mình sẽ tạm thời sử dụng con hàng Leno ở vị trí này. Ok, và tiếp theo thì em sẽ cùng mình đi trải nghiệm một vài trận đấu xem là cái đội hình này thể hiện có tốt hay không anh em nhé. Và tiếp theo chúng ta sẽ cùng đến với một trận đấu trải nghiệm xem là các cầu thủ mới mua về liệu có thể hiện tốt hay không. Và đây sẽ là cuộc đối đầu giữa Liverpool. Lính sáng hàng công của Liverpool sẽ là CR7, trong khi đó thì gà trống sẽ ra sân với các cầu thủ mới được mua về gần như là toàn bộ các tân binh. Và liệu xem trong trận đấu này các tân binh thể hiện có tốt hay không. Và trong trận đấu này thì cả hai câu lạc bộ đều ra sân với trang phục truyền thống của mình. Liverpool sẽ ra sân với trang phục màu đỏ, trong khi đó thì Tottenham sẽ ra sân với trang phục màu trắng truyền thống, quần đen, tất trắng và giày màu nọ màu kia. Ok, và tiếp theo thì chúng ta sẽ cùng đến với các diễn biến ở trong trận đấu này xem là các cầu thủ này sẽ thể hiện như thế nào và hai đội có cống hiến một trận đấu hấp dẫn để anh em có thể theo dõi hay không. Bóng trong chân của Saka, mở cánh thoáng dành cho Simon, vẫn là Simon nhưng không được rồi. Một pha cắt bóng cực kỳ mạnh mẽ của Stam nhưng mà cũng đã có một tình huống đá phạt cực kỳ nguy hiểm ở vòng 16m50. Vidic không được rồi. Trong tình huống này thì Vidic cũng đã chọn vị trí cực kỳ tốt để có thể là ngăn chặn được một pha sút phạt cực kỳ nguy hiểm của đội bạn. Leno phá bóng không dành cho ai cả. Con hàng này thì chưa thể được quá tốt đâu. Tuy nhiên thì như mình chia sẻ rồi, với cái ngân sách tầm khoảng là 3 tỷ coin thì GK chúng ta có thể mua cuối cùng, tại vì là GK thì cũng chỉ là những cầu thủ làm nền cho siêu phẩm thôi. CR7 không được. Cắt bóng hay của Petit, phản công dành cho Tottenham để Nedved. Vẫn là Nedved, dốc bóng hay của Nedved, tuy nhiên thì Nedved đã không dốc bóng mà quyết định chuyển cho Rooney. Đây là Hamsik không được rồi. Một pha căng ngang cho Del Piero, tuy nhiên thì Martinez cũng đã phán đoán được tình huống cũng như là ngăn chặn được một pha căng ngang của Hamsik cho Del Piero. Vẫn là Nedved. Tiếp tục là một tiếng lác nữa của đội bạn và có một tình huống phạt góc dành cho Tottenham. Đứng trên bóng đang là Beckham, một cầu thủ mà có khả năng đá phạt cực kỳ tốt. Petit không được rồi. Petit thì cũng không hẳn là quá mạnh về tình huống tranh chấp bổng anh em ạ. Del Piero, Hamsik, Petit, bắn bật hay dành cho Hamsik, không được. Một tình huống xử lý hơi chậm của Hamsik. Phản công dành cho Liver, đây là Garcia, vẫn là Garcia. Vidic lên bám cực kỳ rát, một cầu thủ trung vệ thiên về dập, do đó anh em có thể là Vidic leo lên tận giữa sân luôn để có thể đeo bám được Garcia cũng như là Saka. Rooney, Del Piero chọc khe hay dành cho Rooney. Vẫn là Rooney không được rồi. Một pha xử lý skill hơi thừa của Rooney và tình huống cũng đã đi qua. Cùng với đó thì hiệp 1 trận đấu cũng đã kết thúc và chúng ta sẽ cùng đến với các diễn biến ở trong hiệp 2 xem hai đội sẽ thể hiện như thế nào và liệu có thắng hay không. Đây là Hamsik, Rooney, Hamsik, vẫn là Hamsik. Một pha bẫy địa vị của Liverpool. Một pha lỗi của đội bạn. Del Piero làm gì đây? Del Piero không được rồi. Tiếp tục là một pha xử lý hơi thừa động tác của Del Piero và tình huống cũng đã trôi qua. Cắt bóng hay của Beckham, vẫn là Beckham. Guendouzi, Hamsik, xử lý hay của Hamsik. Rooney, đây rồi, Nedved, Nedved và 1-0 dành cho Tottenham ở phút thứ 58 sau một loạt pha xử lý chuyền chọt cực kỳ hay. Và với một cầu thủ có trên 5 như Nedved thì tất nhiên rồi, tình huống này sẽ không thể bỏ lỡ được. Và 1-0 dành cho Tottenham, một pha xử lý, một pha phối hợp cực kỳ hay của ba cầu thủ. Đến Nesta, Saka. Đội bạn thường xuyên tấn công ở cánh phải khá là nhiều.
Đấy rồi, cắt bóng hay của Bờ Lăng. Bờ Lăng luôn thể hiện mình là một trong những top trung vệ ở thời điểm hiện tại trong game, khi mà có những tình huống tốc độ, xử lý và chọn vị cắt bóng cực kỳ tốt. Đây là Petit. Đây là Hamsik. Guendouzi. Hamsik một pha phất bóng, anh em có thấy là một tình huống vẽ cầu vồng luôn ạ. Nedved nhưng không được rồi, một pha xử lý hơi thừa của Nedved. Tuy nhiên thì chúng ta cũng phải dành lời khen cho pha phất bóng chuyển cánh của Hamsik, một tình huống mà cực kỳ đẹp mắt. Để Ronaldo phiên bản TOTI này thì hiện nay cũng chưa thể hiện được quá nhiều trong trận đấu này. Đây sẽ là Pedro. Hamsik là một cầu thủ tiền vệ trung tâm mà mình thấy là tấn công cánh khá là nhiều. Đây là Guendouzi. Vẫn là Guendouzi và 2-0, đóng hòm rồi, đóng hòm. Một pha đóng hòm của Guendouzi với Liverpool ở phút thứ 82. 2-0 thì thực sự là rất khó để có thể là lần ngược thế cờ khi chúng ta chỉ còn tầm khoảng hơn 8 phút nữa thôi. Còn là Guendouzi là một cầu thủ mà mình đánh giá khá là cao, khi mà cầu thủ này mặc dù là đá vị trí là CDM, tuy nhiên thì có cái skill là tận 4 sao, và ngoài ra con hàng này cũng là một cái phiên bản mà mình đánh giá là khá là tốt ở vị trí CDM nếu như em cần mua, cũng như là em cần một cầu thủ chất lượng, giá rẻ và có thể dùng được. Del Piero. Một pha chạy chỗ hay của Beckham, anh em thấy Beckham chạy chỗ cực kỳ hay luôn, chọc khe tốt cho Beckham. Vẫn là Beckham, tiếp tục là Beckham, không được rồi. Tuy nhiên thì vẫn là Beckham anh em ạ, vẫn là Beckham, nhưng mà tình huống cuối cùng thì Martinez cũng là người giành chiến thắng sau một pha cứa lòng không phải điểm mạnh của Beckham. Tiếp tục là pha phạt góc, đánh đầu, bóng sát cầu dọc. Tuy nhiên thì trận đấu cũng đã kết thúc với tỷ số là 2-0. Ok, và trên đây thì mình cũng đã trải nghiệm một vài những cầu thủ mới mua về. Thực ra thì rank của bạn này khá là thấp, do đó thì thể hiện không được quá nhiều, trải nghiệm không được quá nhiều. Tuy nhiên thì đánh giá các cầu thủ này vẫn có thể rank được anh em nhé. Ok, và sau một vài trận trải nghiệm cái đội hình này thì mình thấy đội hình này nói chung là cũng khá là ok. Và nếu như mà tay to thì cũng có thể hoàn toàn leo đến rank là rank huyền thoại. Và ngoài ra thì cái sơ đồ này lúc mới chơi với sơ đồ 3 trung vệ thì nó sẽ hơi khó sử dụng một chút. Tuy nhiên thì khi mà đã sử dụng quen rồi thì mình thấy cái sơ đồ 352 cũng là một cái sơ đồ mà phải nói cực kỳ ngon để anh em có thể trải nghiệm. Và ngoài ra thì thời gian tới bạn này có thể nâng cấp thêm những cái điểm rank cho con Beckham, một trong những con hàng mà phải nói là chất lượng nhất trong cái đội hình này. Cùng với đó nữa thì con hàng GK này có thể nâng cấp thêm trong các sự kiện tốt S, tại vì là hiện nay với tầm giá rẻ thì mình thấy cũng không hẳn là có quá nhiều con hàng ngon. Và ngoài ra con hàng Hamsik hoặc là con hàng Stam này thì cũng nên thay đổi, còn lại những cầu thủ khác thì vẫn có thể sử dụng được thêm một thời gian nữa anh em nhé. Ok, và trên đây thì mình cũng đã đập đi chơi lại cái đội hình của bạn Hoàng Đẹp Giai với tầm giá tầm khoảng 3 tỷ coin. Và tất nhiên là sau video này mình sẽ ra thêm các video khác nữa về đập đi chơi lại các đội hình khác. Do đó thì anh em đừng quên để lại cho gà một like, một cái nhắc anh em. See you soon. Yeah.